filters. Some element for design. For fish. Đẹp rồi. Ui. Đâu? Cá. Từ từ cá. Từ từ chưa lấy đèn đi với cá. Cá. Là cái gì anh? Là cái gì không nhớ không? Sao? Sao mới nhớ? Chuột sao hả? Sao là con nào? Thấy không? Rồi lấy cá. Còn cái đèn. Đèn có. Đèn. Cá. Nhớ cho em biết con cá chuột nào lúc nhớ không? Ấy. Cặp hơi. Small filter. Nice filter. Okay, thank you for look.